quý vị và các bạn nằm trong vùng Đông Nam Bộ và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Tây Ninh là cửa ngõ giao thông đường bộ quan trọng sang Campuchia và các nước ASEAN. Đây là những điều kiện thuận lợi giao thương quốc tế và với các tỉnh trong vùng. Bên cạnh đó, với đường biên giới dài 240 km, Tây Ninh có vai trò quan trọng trong việc giữ gìn an ninh quốc phòng, góp phần ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế không những cho riêng Tây Ninh mà cho cả vùng và cả nước. Chuyên mục tiến tới Đại hội Đảng bộ tỉnh Tây Ninh lần thứ 11. Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây. Theo các chuyên gia, Tây Ninh hiện có nhiều lợi thế trong thu hút đầu tư phát triển kinh tế khi giữ vị trí cầu nối giữa thành phố Hồ Chí Minh với thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia và là một trong những tỉnh nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Có 3 cửa khẩu quốc tế, 4 cửa khẩu chính, 10 cửa khẩu phụ với hoạt động biên mậu lâu đời rất sôi động. Ngoài ra, Tây Ninh đang trở thành giao điểm của trục hành lang kinh tế đô thị quốc gia quốc tế chạy từ phía Bắc dọc theo bờ biển Việt Nam kết nối vùng kinh tế trọng điểm phía Nam qua cửa khẩu Mộc Bài của Tây Ninh đến thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia và các nước ASEAN. Trục hành lang kinh tế quốc tế từ thành phố Hồ Chí Minh chạy suốt phía nam tỉnh Tây Ninh qua cửa khẩu Sa Mát của Tây Ninh đến Campuchia. Trục hành lang kinh tế quốc gia theo đường Hồ Chí Minh nối vùng Tây Nguyên giàu khoáng sản và cây công nghiệp với đồng bằng sông Cửu Long giàu nông thủy sản. Ngoài các trục giao thông quan trọng như đường xuyên Á, quốc lộ 22, quốc lộ 22B, đường DT782, DT785, DT786, trong tương lai, Tây Ninh sẽ đón nhận các dự án giao thông quan trọng như đường cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài, đường cao tốc Gò Dầu thành phố Tây Ninh Sa Mát. Đường Hồ Chí Minh sẽ tạo đột phá lớn trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội, có vai trò rất quan trọng trong việc giữ gìn an ninh quốc phòng, góp phần ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội và phát triển kinh tế không những cho riêng tỉnh Tây Ninh mà cho cả vùng và cả nước. Quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh Tây Ninh đến năm 2020 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 2044 QĐ-TTG ngày 9 tháng 11 năm 2010. Sau gần 10 năm triển khai thực hiện, tỉnh Tây Ninh đã đạt tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân giai đoạn 2015-2020 ước đạt khoảng 7,75% trên năm. GRDP bình quân đầu người năm 2018 đạt khoảng 2.790 đô la Mỹ trên người. Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tăng dần các ngành dịch vụ, công nghiệp và giảm dần tỷ trọng nông nghiệp. Ngay từ đầu nhiệm kỳ, cấp ủy và chính quyền đã đề ra các cái chương trình mục tiêu đột phá. Và để thực hiện được các chương trình mục tiêu đột phá này, để thúc đẩy kinh tế phát triển nhanh và bền vững, thì đã thành lập ban chỉ đạo để chỉ đạo triển khai thực hiện các khâu đột phá, thành lập các cái tổ thực hiện các cái chương trình đột phá do các đồng chí lãnh đạo cấp ủy và lãnh đạo ủy ban nhân tỉnh làm trưởng các cái ban chỉ đạo cũng như các cái tổ này. Thứ hai nữa là đề ra các cái nhiệm vụ giải pháp mà rất là cụ thể đối với các ngành, các địa phương và tăng cường công tác kiểm tra giám sát. Đặc biệt là có những cái chính sách khuyến khích hỗ trợ được các doanh nghiệp, nhất là đầu tư vào các cái dự án mà nằm trong cái chương trình đột phá, nằm trong cái danh mục mà tỉnh ưu tiên phát triển. Và đồng thời thì cũng đẩy mạnh tạo điều kiện hỗ trợ cho các thành phần kinh tế, nhất là kinh tế tư nhân. Khi Trảng Bàng và Hòa Thành chuyển đơn vị hành chính lên thị xã đã mở ra nhiều cơ hội thúc đẩy phát triển cho Tây Ninh. Đảng bộ, chính quyền, quân dân Trảng Bàng đã xác định trong thời gian tới, Trảng Bàng sẽ phát triển kinh tế trở thành một trục tăng trưởng mới của tỉnh, có mức đóng góp vào tăng trưởng của tỉnh ngày càng cao hơn, đảm bảo vai trò là trung tâm công nghiệp dịch vụ của tỉnh trong thời gian tới. Thì huyện Trảng Bàng sẽ phải có kế hoạch cụ thể, lộ trình cụ thể để từng bước thực hiện cái nhiệm vụ mà tỉnh đã giao phó để đóng góp ngày càng lớn hơn trong cái phát triển kinh tế. Trong bối cảnh cách mạng công nghệ 4.0 cùng với các tỉnh thành trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, Tây Ninh cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức. Quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội tỉnh giai đoạn 2016-2020 đã gần hết thời gian thực hiện. Bối cảnh phát triển trong nước, khu vực và thế giới đã có nhiều thay đổi, cùng với những yêu cầu mới của luật quy hoạch.
Để Tây Ninh tiếp tục khai thác hiệu quả hơn nữa vị trí địa kinh tế chính trị của mình, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh đánh giá cần thiết phải xây dựng các định hướng phát triển mới cho tỉnh. Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã triển khai nhiệm vụ và lấy ý kiến nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050. Theo đó, Tây Ninh sẽ chú ý phương án phát triển hệ thống đô thị theo trục Bắc Nam trên cơ sở hệ thống giao thông gồm tuyến cao tốc Gò Dầu - Sa Mát, quốc lộ 22B, các đường tỉnh 796, 793 và 785, hệ thống đô thị theo trục Đông Tây theo tuyến giao thông gồm đường Xuyên Á, quốc lộ 14C, đường Hồ Chí Minh, tuyến cao tốc Mộc Bài, thành phố Hồ Chí Minh và đường tỉnh 781 và 782. Phương án phát triển chùm đô thị thành phố Tây Ninh, thị xã Hòa Thành là trung tâm hành chính chính trị, kinh tế, thương mại, dịch vụ, du lịch, giáo dục đào tạo của tỉnh và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Trong đó, thành phố Tây Ninh thành trung tâm phát triển của vùng, trở thành thành phố kinh tế sinh thái, trung tâm khởi nghiệp sáng tạo, trở thành trung tâm vui chơi giải trí quy mô lớn, đạt cấp đô thị loại 1. Phương án phát triển chùm đô thị Mộc Bài, Trảng Bàng, Phước Đông, Bời Lời là trung tâm công nghiệp công nghệ cao, kinh tế cửa khẩu, dịch vụ thương mại quốc tế. Trong đó, khu kinh tế cửa khẩu Mộc Bài trở thành khu đô thị cửa khẩu hiện đại thông minh, trọng tâm phát triển là ngành dịch vụ logistics, công nghiệp giải trí hiện đại mang tầm quốc tế. Khu đô thị Phước Đông, Bời Lời trở thành khu đô thị với chức năng trung tâm công nghệ cao. Phương án phát triển chùm đô thị Sa Mát Tân Biên là trung tâm du lịch sinh thái đặc sắc với rừng quốc gia Lò Gò Sa Mát, rừng đặc dụng Chàng Riệt, khu kinh tế cửa khẩu Sa Mát. Trong đó, khu chức năng Sa Mát trở thành khu đô thị với chức năng du lịch sinh thái gắn với vườn quốc gia Lò Gò Sa Mát. Các khu Chàng Riệt, Cà Tum, Phước Tân trở thành các khu đô thị. Phương án phát triển chùm đô thị Dương Minh Châu, Tân Châu là đô thị du lịch sinh thái, là trung tâm dịch vụ du lịch thương mại của vùng và khu vực. Hồ Dầu Tiếng, rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, rừng bảo vệ đầu nguồn. Năm 2020 là năm có nghĩa quyết định để đánh giá tổng kết lại cái thực hiện 5 năm 2015-2020 theo tinh thần nghị quyết đại hội 10 Đảng bộ tỉnh. Do đó mà tỉnh ngoài cái việc là tập trung lãnh đạo chỉ đạo để mà tổ chức thành công cái đại hội đảng các cấp thì còn tiếp tục chỉ đạo, đặc biệt là đề ra các cái nhiệm vụ và giải pháp cụ thể đồng bộ để mà chúng ta phấn đấu hoàn thành các cái chỉ tiêu mà hiện nay gần đạt hoặc là khó đạt, đồng thời cũng là nâng cao hơn nữa các cái chỉ tiêu đã đạt và đã vượt để tạo cái động lực cho cái giai đoạn tới. Đồng thời thì tỉnh cũng sẽ tiếp tục điều chỉnh bổ sung và đề ra nhiều cái giải pháp để mà thực hiện có hiệu quả. Nhiệm vụ lập quy hoạch tỉnh Tây Ninh thời kỳ 2021-2030 đặt yêu cầu phân tích, đánh giá thực trạng tính liên kết của các tiểu vùng, khu chức năng của tỉnh Tây Ninh với các vùng lãnh thổ khác trong và ngoài nước. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh, với những nhiệm vụ quy hoạch đặt ra sẽ là tiền đề quan trọng để cho Tây Ninh phát triển bền vững. Quy hoạch tỉnh thời kỳ 2021-2030 với tầm nhìn dài hạn đến năm 2050 cần được nghiên cứu xây dựng theo hướng tiếp cận mới, có tầm nhìn dài hạn nhằm phát huy hiệu quả lợi thế của tỉnh, làm căn cứ cho việc tổ chức không gian lãnh thổ, xây dựng các kế hoạch phát triển 5 năm và hàng năm của tỉnh, phù hợp đáp ứng yêu cầu phát triển chung của cả nước. Với sức hút có được, tin chắc rằng Tây Ninh sẽ chuyển những tiềm năng thành cơ hội phát triển năm 2020 và những năm tiếp theo. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Tiến tới Đại hội Đảng bộ tỉnh Tây Ninh lần thứ 11 kỳ này đến đây là hết. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân mến, chào tạm biệt.